cùng trò chuyện với chúng ta trong chương trình ngày hôm nay. Phương Thảo xin phép giới thiệu ca sĩ Tuấn Nhật Minh. Cảm ơn anh đã nhận lời mời tham gia chương trình. Xin chào Phương Thảo, chào quý vị khán giả của chương trình Tự Tình Bolero. Phương Thảo được biết anh là một người dành rất là nhiều tình cảm cho dòng nhạc trữ tình quê hương. Vậy thì cho Phương Thảo biết lý do cơ duyên nào đã đưa anh đến với dòng nhạc này được không ạ? Thật ra ngay từ nhỏ ấy, Tuấn Nhật Minh đã thích dòng nhạc trữ tình quê hương rồi. Nó là ngay từ nhỏ đã rất thích anh Ngọc Sơn và nghe chị Cẩm Vân hát bài Chuyến Đò Quê Hương là cứ soi gương hát phải đến hàng trăm lần đấy. Thật sự là như vậy. Sau này thì khi vào nghề thì được trải nghiệm nhiều dòng nhạc khác nhau, nhưng mà khi đi diễn ấy, thì mọi người yêu thích cái dòng nhạc trữ tình quê hương nhiều hơn. Dạ vâng, và có lẽ là niềm đam mê ca hát nó ở từ trong máu từ khi còn rất là nhỏ rồi. Và đúng có rồi, những cơ duyên để mình làm nghề. Và trong quá trình làm nghề thì anh có những kỷ niệm như thế nào với những dòng nhạc này ạ? Thật ra thì ngay từ nhỏ thì Tuấn Nhật Minh đã thích dòng nhạc trữ tình quê hương rồi. Và sau này khi vào trường học về thanh nhạc ấy, thì các thầy cô khuyên là mình hát về nhạc đỏ hay nhạc tính phòng, tại vì cái giọng của mình ấy nó hơi ồm ồm, nó hơi trầm trầm ấy. Nó hơi dày dày nữa thì rất là hợp với cả nhạc đỏ hay là nhạc tính phòng. Nhưng mà khi mà đi diễn ấy thì không hiểu sao khán giả lại họ lại cứ dường như là phát hiện ra mình ấy thì cứ yêu cầu hát về bolero hoặc là trữ tình quê hương. Bởi vì ngoài cái dòng nhạc mà mình thích ra như vậy thì mình còn thấy là trữ tình quê hương ấy nó có lời thì là lời giai điệu rất là hay, ca ngợi vẻ đẹp của tình yêu quê hương và đất nước. Quả thật là những ca khúc về quê hương đất nước thì luôn khiến cho chúng ta khi mà lắng nghe có những cảm xúc vô cùng đặc biệt. Và khi qua những lời ca tiếng hát thì chúng ta thấy vẻ đẹp của con người, vẻ đẹp của những vùng đất khác nhau, của dải đất hình chữ S. Và ngay bây giờ chúng ta sẽ cùng lắng nghe những ca khúc viết về quê hương.